So today is the beginning of a big chapter for Andrew Lay. He's headed to the motherland on a one-way flight, indefinite stay. No idea what's in store for him. What do you want to do over there? To level up, that's the goal. To learn, to grow, to ask questions, to question everything. Question is, where is the spa massage? Nope. For massage, right? Yeah, just for massage. No illegal stuff. Có hai thằng trai giờ nó bỏ tôi nó đi hết. Đó, hai đứa lang thang, ai biểu có Đi bụi hai đời. đứa bụi đời. Bỏ đi bụi đời. Máu bụi đời. Máu bụi đời. Sao người ta nói đi một đàn học một sàng khôn. Nhớ học cái khôn đem về, đừng học cái dại đem về nha con. Yeah. Write it down. That's for you, Mike. What does that mean? Chỉ có đem về là một ghệ Một nàng dâu. một nàng dâu miền Tây cho mẹ. Dâu Đà Lạt hay là dâu chua, dâu hay là dâu ngọt không biết. Biết dâu chua hay dâu ngọt. Rồi. How do you feel, Mom? Feel sad, buồn quá. Hai thằng con bỏ đi rồi. Chợ con thì quen rồi. Con thì Đi quen. hoài. Đi hoài nhưng mà cũng buồn chứ. Lần này đem theo cục cưng của mẹ luôn rồi. Em theo cục cưng rồi ráng lo giùm cho em. Tội nghiệp nó không có cha. Mẹ có lo gì nữa không? Mẹ đâu có lo gì. Chỉ lo tụi con nó được bình an, được sức khỏe, bình an này kia, là anh em thương nhau, giúp đỡ nhau. Đi tìm hiểu vậy là mẹ cũng vui, mẹ không có gì hết. Nhưng mà chỉ sợ là mẹ thì lo chứ ai mà không lo. Nhưng mà miễn là tụi con vui vẻ, hạnh phúc là được rồi. Được bình an là mừng rồi. Không có cần cái gì hết đó chị. Nhau gần gũi rồi. Người mẹ mà buồn nhất là cái là anh chị em mà không có biết thương nhau, con hiểu không? Còn anh chị em nhà mình á, là tụi con là thương nhau là mẹ mừng lắm rồi. Không có cần mà giàu có gì hết. Miễn là tụi con vui vẻ, tụi con bình an là được rồi. Mỗi ngày mẹ cầu xin cho tụi con chỉ được bình an thôi. Cần chút tiền chứ không? Thì tiền mà đủ sống là được rồi, đừng có mang nợ nần là được rồi. Nhiều khi tiền bạc nó cũng không có bằng cái kiến thức của mình. Mình đi nhiều á, mình có được cái kiến thức, nó giúp mình hơn là cái chuyện tiền bạc mà nhiều khi nó trong cái gia đình nhiều khi giàu có nhưng mà thiệt ra anh em không có biết thương yêu nhau. Anh em mà không có bất hòa với nhau là người mẹ là đau khổ nhất. Cái mà người mẹ hạnh phúc nhất là anh chị em trong nhà biết thương yêu nhau. Hơn tiền. Có nhiều gia đình đó giàu có nhưng mà anh chị em gây cứng rồi tranh giành rồi chửi bới nhau đủ thứ hết. Đâu có được hạnh phúc đâu, không nhìn mặt nhau nữa con biết không? Yeah. Nhiều lắm, nhiều gia đình vậy lắm. Gia đình mình đó là từ cái đời mẹ, gia đình mẹ, anh chị em là trong nhà là yêu thương nhau. Yeah. Người ta nói là chị ngã thì em nâng, em ngã thì chị nâng, phải không? Lúc mà em nó cần nó ấy mình thì mình giúp đỡ nó. Đâu có biết được sau này mình có gì thì em nó giúp đỡ lại mình. Nó giống như vậy đó. Thành ra cái quan trọng nhất là anh em thương nhau là mẹ mừng nhất rồi. Còn em thì nó mới ra đời thì nó có gì thì anh chỉ dạy cho nó. Con thấy cái đó là cũng có phần của mẹ với lại gia đình mấy cậu này kia chứ. Đúng rồi. Cái đó là cái lòng thương của mọi người cho nó truyền qua cho ngoại, cái truyền qua cho tụi con. Yeah. Thì cái đó là cái hạnh phúc nhất. Như là nhiều đứa thì cũng không có phải gọi là thành công hoặc là giàu có gì. Đúng rồi. Cái mà có cái thương nhau. Con cái mà nó thành công, nó giàu có, nó khá giả thì dĩ nhiên cái đó là mừng rồi, hiểu không? Nhưng mà cuộc đời mà mình đâu có biết được, mỗi người nó mỗi cái số phận rồi. Miễn là mình cũng đâu có nghèo đói, mình muốn gì có đó, mình có ăn cũng 3 bữa, xe cộ nhà cửa này kia, mình có chỗ ở. Mình cũng đừng có, cái đời này nó vô thường lắm con ơi. Con thấy không, bây giờ người ta cháy đó,
đùng một cái trắng tay hết, không còn một cái gì hết. Đúng rồi. Thành ra là mình sống trên đời mình cứ biết đủ là đủ, thấy không? Dạ. Đừng có tham lam mà đua đòi này kia, tranh giành để làm cái gì, không? Miễn là mình vui vẻ, happy. Mình sống đừng có trái với cái lương tâm của mình sống vui vẻ, giúp đỡ, mình dư dả chút xíu thì mình giúp đỡ những người khác. Sống sao cho nó nhẹ nhàng. Dạ, nhẹ nhàng, Đừng có không có hận thù, đừng có tham lam. Cuộc đời nó vô thường lắm, thấy vậy mà một cái chớp mắt thôi là nó khác liền à. Khi mà mình nằm xuống rồi á, mình mới biết là mình như thế nào. Chứ còn bây giờ là mình có đó rồi mất đó rồi mình lại tạo lại cái khác. Cuộc đời của mẹ đó là up and down bao nhiêu lần rồi. Thành ra là bây giờ mẹ thấy cái đời sống nó vô thường lắm. Mẹ không có thích bon chen đua đòi hay gì đó. Mình sống hạnh phúc vui vẻ, cái tâm của mình nó an là được rồi. Vậy đó là cái bình an ở trong cái lòng của mình á là đủ rồi. Không có cần giàu có dư dả gì kệ, đủ sống mỗi ngày được rồi. Cuộc đời mình đã trải qua nhiều lắm rồi. Nhà cửa cao ráo rồi xe mới, xe đồ cái gì mình cũng từng trải qua hết rồi. Mới 20 mấy tuổi là mình cũng đã có nhà, có cửa, có đủ thứ hết. Con cái ngoan ngoãn, công ăn việc làm đàng hoàng rồi, bây giờ mình mất hết. Thì nhưng mà cái tâm của mình nó an, không có cái gì mà phải lo hết. Sống mỗi ngày cuộc sống mỗi ngày nó êm xuôi như vậy là con cái ngoan ngoãn, hạnh phúc, mạnh khỏe, thương yêu nhau, đó là cái điều vui vẻ nhất. Anh chị em trong nhà hòa thuận, cha mẹ mạnh khỏe là cái đó là cái mừng nhất của mình rồi. Hạnh phúc. Những người có cái đó là cũng gọi là may mắn rồi. Con thấy nhiều người ta giàu có mà người ta đâu có được hạnh phúc đâu. Thành ra mình làm có tiền thì mình cũng được, mình mừng cũng vui, nhưng mà không có cần phải mà mình phải lệ thuộc cho nó, mình làm nô lệ cho nó quá. Nhẹ nhàng. Nếu mà mình được á, thì mình tạ ơn, mình cảm ơn thì mình đi giúp đỡ những cái hoàn cảnh khó khăn hơn mình chút. Còn mình không được á, thì mình giúp bằng cách khác. Mình không có cái này thì mình giúp bằng cách khác. Như mẹ thì mỗi ngày thì mẹ cũng đọc kinh cầu nguyện này kia cho những người ấy này kia. Chứ còn mình không làm được cái gì thì mình dùng cái lời đọc kinh thôi, là cầu nguyện cho những người giống như khó khăn rồi những người này kia. Con cái trong nhà, anh chị em trong nhà. Bây giờ mẹ không giúp được cái gì, mẹ send 2 đứa con của mẹ qua bển đi làm từ thiện. Là quá nhiều rồi. Send 2 đứa con đi làm từ thiện. Thì chắc là cũng học từ mẹ. Thì đó, mẹ thấy con làm vậy là mẹ vui lắm, ủng hộ lắm, chứ không có ấy. Đâu có ai mà được vậy đâu. Con của mẹ vậy là mẹ hãnh diện lắm. So proud of you. Giúp đỡ người này kia, đi làm từ thiện. Người ta nói cái gì mình cho đi á, là nó còn đó. Cái gì mà mình ăn á, thì nó hết. Mà cái nào mình cho đi là nó vẫn còn đó. Mình giúp người, giúp này kia, mình không có cầu mong cho cái người đó người ta giúp lại mình. Nhưng mà trong cuộc đời của mình đâu có biết được. Mình sẽ được. Có những lúc mình ấy thì sẽ có những cái người khác người ta giúp lại mình. Đừng có mình đừng có giống như mình giúp cái người này mà mình nói tôi giúp anh đó, giúp chị đó, mốt chị phải trả ơn lại cho tôi. Mình đừng có mong vậy. Cái đó gọi là gì hả mong? Giống như là tiếng Anh sẽ gọi là giống như là keep score, là mình nhớ cái điểm từng người là họ đã đóng góp cho mình bao nhiêu cái mình tính ra là cái đó mình cho là mình cho thôi, chứ mình không có mình mong cho là được mình cho lại cái gì hết. Nếu mà mình cho đi mà mình mong cái người đó trả lại cho mình là mình không mất cái ơn rồi. Nó cái thằng này á, mình giúp nó đi, mai mốt nó ấy rồi nên nó trả nó ơn lại cho mình, cái đó là mất ơn rồi. Bên đạo nào cũng vậy, đạo Phật cũng vậy, đạo Công giáo cũng có. Ví dụ con nói con đi giúp đỡ ai đó, hay là con gặp cái người ngoài đường, hay con thấy người ta khổ, con cho người ta tiền hay gì thế, con nhẩm trong bụng con làm cái điều này để con cầu hướng cho cái người nào, cho cha con hay là cho mẹ con hay là cho người nào mà con muốn cầu xin cho người ta đó, hiểu chưa? Nói con làm cái điều này để con
con xin cho mẹ con hết bệnh, hay là con xin cho ba con, hay là con xin cho em con, nó gì giống vậy đó, hay là con xin cho những người bị nạn cháy bây giờ nè, thấy không? Yeah. Giống như trong cái lòng mình nói với mình muốn hướng cái điều thiện đó cho ai vậy đó. Hay là cho cái người mất cũng được, như Hiếu ví dụ mà nó làm cái chuyện gì cái mình dạy nó là cái này con làm cái này để con cầu xin cho ba con. Nó vậy đó. Mình làm cái gì cái mình nhẩm trong lòng của mình đừng có xin cho mình hồi hướng cho những cái người khác thì mình sẽ được cái ơn khác được lại, con nghe không? Con nhớ cái lúc mà đi đám ma của bà của Hiếu á, là mấy sư này kia nói là bây giờ muốn cho bà cái gọi là gì, kiếp sau hả, của bà tốt á, thì cái mình nên làm là làm những điều tốt và tránh làm những điều hại người ta. Cái đó mới là sẽ giúp bà trong cái kiếp sau này. Đúng rồi. Thì giống như mình làm cái gì cái mình hồi hướng, mình nói hồi hướng cho mẹ, cho bà con này kia cái nọ, để mà được siêu thoát, được lên cái chỗ mà bình an này kia vậy đó. Tụi con bây giờ là sướng lắm rồi. Sướng lắm rồi Mong. Con cảm thấy đi là nhất là con với Diễm là biết hết chỗ này chỗ kia, có ai mà được như vậy đâu. Trong cái đời của mẹ nói thiệt, ở Việt Nam mẹ còn chưa biết hết Việt Nam nữa, không biết chỗ nào, là chỉ có biết hồi xưa đó là giỏi lắm là được, chỉ được đi ra tới Vũng Tàu là nhiều lắm rồi. Chứ còn không biết ở đâu hết, khổ nghèo quá mà đi là chỉ có bạn bè đó nó có điều kiện á, nó giúp đỡ mình chở mình đi chơi này kia thì mới có, chứ nghèo khổ quá lo ăn còn chưa có nữa, sao mà đi được chỗ này chỗ kia. Tụi con bây giờ là cũng sướng lắm rồi, được đi tìm hiểu chỗ này chỗ kia. Con là thấy dư rồi. Sống cuộc đời cũng không có đáng tiếc nữa. Chắc là cũng nhờ đi nhiều cái rồi thấy rất là nhiều người họ có ít hơn mình mà họ hạnh phúc hơn. Đúng rồi. Họ vui vẻ mà họ cảm thấy như là họ không có cần nhiều. Họ chỉ có thấy là để ý là cái quan trọng là có người xung quanh, có họ hàng, có bạn bè, có người này người kia, rồi mọi người hỗ trợ nhau, rồi cuộc sống nó có ý nghĩa hơn là sống ở đây. Có ý nghĩa và họ không có cần quá nhiều, nhưng mà họ sống chỉ cần đầy đủ thôi. Nhiều lần mình thấy cũng như là cũng không đầy đủ luôn á, như là nhiều thứ như là họ không có như mình, như là có xe hoặc là có như là đồ đẹp hay gì đó, nhưng mà đối với họ thì nó không có là gì hết. Họ vẫn sống bình an và cũng ngày nào cũng thấy họ cười. Cái làm vậy cái họ cũng truyền cho mình cái suy nghĩ đó là thôi mình là dư rồi. Cái gì cũng vậy á, khi mà mình thấy đủ là mình nó đủ, khi mà mình không thấy nó đủ là mình cứ đòi hỏi hoài, là càng đòi hỏi nhiều thì nó càng đời sống nó càng tăng lên, mình cứ đòi hỏi hoài thì mình không bao giờ mình thấy mình dư mình đủ hết á. Còn mình cảm thấy mình an phận, mình thấy mình như vậy đủ rồi, vui vẻ rồi, hạnh phúc rồi, thì là tự mình thấy nó ấy thôi, mình an trong lòng thôi. Mẹ thấy là mẹ được cái suy nghĩ đó là từ đâu? Tại vì á, mẹ ngày xưa đó mẹ gia đình khổ quá rồi, con hiểu không? Sống khổ qua rồi, thành ra khi mà mẹ qua đây đó mẹ có đầy đủ hết tất cả. Rồi là mẹ nghĩ rồi sau này mẹ cũng già rồi, mẹ không có làm được gì, mẹ cũng mất tất cả, nhưng mà mẹ nghĩ mẹ đã từng sống qua cái khổ rồi, thành ra bây giờ cái hoàn cảnh nào mẹ cũng có thể accept được hết trơn á. Thành ra mẹ cảm thấy không có cái gì mà mình phải ấy hết á. Không gì phải sợ. Không có gì phải sợ hết. Mình giờ mình ở cái hoàn cảnh nào mình cũng sống được hết. Tại vì mình đã từng sống qua những cái cảnh khổ rồi, cuộc đời nó khổ rồi. Thành ra bây giờ đầy đủ, quá đầy đủ hơn ngày xưa rồi. Thành ra mình đâu còn cái gì mà mong mỏi hơn nữa. Với mẹ cũng trải nghiệm cái mất. Thì đó, mất còn này kia thấy nó vô thường quá. Thành ra mình nghĩ bon chen rồi tranh giành nhau, rồi là bỏ cả cái cuộc đời của mình ra để mà đi chạy theo, để đi kiếm đồng tiền, rồi là
không ấy, gia đình này kia cái nọ, là con cái nó không có chăm sóc nó hay là gì, rồi cuối cùng nằm xuống mình cũng đâu đem được cái gì đâu. Con thấy giống như chú Lực vậy đó, Dạ. nằm xuống rồi cũng không được cái gì hết. Nên mà sau khi mà chú Lực mất, mẹ nghĩ cái cuộc đời thấy nó vô thường quá. Mình thấy ngày xưa đó tranh giành đi làm đi lụng cực khổ mua sắm này kia cái nọ, rồi cuối cùng để lại một đống, không đem đi theo được cái gì hết. Rồi từ lúc đó mẹ nghĩ thôi mình cũng không có muốn ấy nữa. Mẹ cũng thấy thôi, cũng giống như là buông xuôi, thì nói là buông xuôi thì cũng không đúng là buông xuôi, nhưng mà mình thấy mình không có muốn như là mệt mỏi với lại cái đời sống vật chất nữa. Dạ. Có làm sao mình xài như vậy, có làm sao mình hưởng vậy. Dạ. Ngày sống qua ngày đủ rồi. Giống như ngày xưa đi làm một tuần 7 ngày, một ngày 10 mấy tiếng, rồi cuối cùng cũng đâu có được cái gì đâu. Đồ đạc quá trời, Đồ đạc sắm sửa biết bao nhiêu, nhà cửa đầy đủ, không có thiếu một cái gì hết. Cuối cùng đùng một cái mà cũng mất hết. Con thấy không? Rồi bây giờ mình không có cái gì hết, mình vẫn sống vui vẻ, thấy không? Mà ngày xưa mình đi làm cày một ngày tuần 7 ngày, một ngày 10 mấy tiếng, mình lo trang hoàng nhà cửa, mua sắm rồi này kia đủ thứ hết. Rồi cũng vậy, trong khi mình cực khổ, mình phải hao tâm tổn rất sức này kia, bây giờ mình không có gì hết, mình vẫn sống vui vẻ, cũng bình thường. Tuy là mình có những cái là mình không được thoải mái, giống như là mình không có dư dả để mình giúp đỡ con cái, hay là mình giúp đỡ người này người kia, anh chị em trong nhà. Nhưng mà mình nghĩ thôi, mỗi người có mỗi cái hướng, mỗi người có một cái phận rồi. Mẹ thì cũng đã làm nhiều cái cho gia đình rồi. Nhiều khi mẹ cũng không có ân hận gì mấy. Tại bây giờ đó giống như lúc ngày xưa mẹ giúp đỡ mấy dì mấy cậu hay là này kia, bây giờ tới lúc mẹ khó khăn thì mấy dì mấy cậu lo lại cho mẹ. Vậy đó, anh chị em trong nhà là chỉ có cần như vậy thôi. Cái đó là chắc là cái quan trọng nhất. Cái đó là quan trọng nhất. Dạ, thì mình mất rồi, nhưng mà mình để lại những cái sự như là hạnh phúc, vui vẻ và cái giúp đỡ cho người khác. Cái quan trọng mình mất là họ được tiếp tục, họ được như là sống thoải mái hay là cái gì đó, mình đã giúp được cái đó cho họ, cái rồi sau này mình đi coi như là mình đã là đóng góp cho gia đình, cho xã hội này kia. Thì xã hội thì mẹ thì em nói đúng, mẹ không có làm được cái gì, chưa có làm được gì cho xã hội, nhưng mà mình nghĩ thôi mẹ sanh ra mấy đứa con mẹ ngoan ngoãn này kia, bây giờ để cho nó đi ra giúp đời là cũng là cái phần mẹ trong đó đó. Tụi con thì con nghĩ là vậy đó. Thì nếu mà mình chỉ giúp được người nhà, hoặc là mình chỉ giúp được như là một hai người hàng xóm, bạn bè hay gì đó, thì mình cũng đã giúp rồi. Cái sau này có thể là họ là người đi giúp người khác, đúng thì rồi, cũng có phần của mình trong đó. Mọi người giúp một người, hai người, cái người nào mà có như là cái duyên mà thí dụ như là họ có được khả năng, họ có được điều kiện á, thì họ có thể giúp được nhiều. Nhưng mà mình cũng là cái người mà giúp họ trong một đoạn. Thì con thấy cũng quan trọng mà. Thì đó, cái quan trọng là cái tâm của mình đừng có hại ai, mình đừng có làm điều gì mà hại ai hay làm điều gì ấy, thì cái tâm của mình nó bình an thôi. Giờ con cái cũng vậy nữa, đi ra đời có gì giúp được người nào giúp, tùy cái tâm của mình có nhiều mình làm nhiều, có ít thì mình làm ít. Thì mỗi ngày thì mẹ chỉ biết cầu nguyện cho tụi con khỏe mạnh, sức khỏe rồi bình an để mà làm, thì còn đi giúp được đời chút nào thì hay chút đó thôi. Mình nghèo nhưng mà mình giúp người ta nhiều như vậy là quá cái sức của mình. Còn như những cái người giàu á, người ta giúp nhiều hơn cái đó thì cái đó là tốt. Mình có sức của mình tới đâu mình làm tới đó. Nhưng mà con cũng muốn giàu một chút để giúp người ta nhiều. Thì dĩ nhiên rồi, cái đó thì càng tốt rồi. Tại nhưng vì mà cái cũng tiền mình đó, cũng đừng cái gì cái đó mà mình chạy theo cái đồng tiền, mình cố mà mình làm để mà mình tạo ra cái điều kiện. Cái đó là phải biết cách sống. Cần cái khôn, biết cách sống. Mình mới biết là cái tiền nó chỉ là một cái để mình dùng để giúp, để làm những thứ mà một người, hai người không làm được thì cái tiền nó sẽ làm được cái đó. Nhưng mà mình không có bám vào nó. Mình đừng có làm nô lệ cho nó quá thôi. Dùng mọi thủ đoạn hay là
kiếm cách này cách khác bậy ấy này để mà mình tạo nên cái đồng tiền. Nếu mà mình dùng cái đồng tiền xấu, mình đồng tiền bậy mà mình đi giúp đời á, nó cũng không có cái ơn nghĩa gì hết, hiểu không? Cái đồng tiền mà mình tự mình tạo ra mồ hôi nước mắt của mình á, mình đi giúp đời á, thì tốt. Ồ, hát một bài đúng lúc vậy đó, Hiếu. Nó mỗi lần nó đi tắm là nó hát hát sùm. Thôi đi về bển thì mẹ cũng yên tâm, có anh Minh lo cho em, dạy cho nó cái gì nó không biết thì dạy cho nó. Lần đầu nó ra đời đó, bây giờ anh cả thì cũng giống như cha vậy đó, dạy cho nó. Hiếu thì cũng mất chú Lực, là mất một người rất là lớn cho Hiếu, nhưng mà Hiếu cũng may mắn Nó may mắn nó có gia đình bên ba nó, bên chú Lực đó, mấy bác mấy chú mấy cô thương lắm. Dạ. Lo cho nó đủ thứ. Cũng may mắn là có cái đó đó. Với lại có anh chị đây cũng vậy, anh chị cũng thương nó. Chứ nhiều gia đình con thấy không, anh chị em mà khác ấy là nó cũng đâu có thương nhau. Mình cứ nghĩ giống như gia đình mẹ vậy đó, phải không? Giống như mẹ với mấy dì mấy cậu cũng vậy đó. Mình cứ nghĩ là mình cùng một cái trong cái bụng mẹ chui ra, mà cùng là cái đó mới là quan trọng nhất. Nhiều khi mẹ nghĩ, người ta nói là cái dòng máu, cái máu người cha, nhưng mà mẹ thấy cái đó nhiều khi có người thì quan trọng, nhưng mà đối với mẹ, cái người anh chị em thì cùng một cái bụng mẹ chui ra đó, thấy nó quan trọng hơn, nó gần gũi nhau hơn. Dạ. Mẹ thấy như vậy á, không có bao giờ nghĩ tới cái chuyện mà ấy hết trơn. Dạ. Nhưng mà con cũng thấy là mình cũng không có coi thường những người bạn bè, những người mà cũng không họ hàng á, tại vì gia đình mình á là lòng tốt, thì cũng có người xuất hiện mà cũng giúp mình rất là nhiều chứ. Thì đúng là Chứ không, hồi đó ý là... mẹ nói là giống như có nhiều người á, người ta quan trọng anh chị em phải cùng cha, là cùng cha là cùng một cái dòng máu thì mới thân thiện với nhau hơn, mới là ấy với nhau hơn. Nhưng mà theo mẹ thì mẹ thấy là anh chị em mà cùng mẹ với nhau, cùng người mẹ sanh ra đó, nhiều khi mẹ thấy thân hơn là người cha, là nghĩ tới cái vấn đề mà dòng máu với nhau mới là mới là ruột thịt, là cái từ người mẹ cùng cái thì đó. Mẹ theo cái gia đình của mẹ thì đối với cái ý của mẹ thì mẹ thấy như vậy. Anh chị em giống như gia đình mẹ, anh chị em cùng mẹ khác cha nhưng mà vẫn rất là gần với nhau, thương với nhau. Còn có nhiều người thì người ta nói phải cùng một cái dòng máu với nhau thì mới là thân thiện, mới là ruột thịt. Thấy cái dòng máu của người cha mới là quan anh trọng chị nhất. em mới là quan trọng. Có nhiều người ta có cái quan điểm như vậy, thấy không? Nhưng mà theo mẹ thì gia đình mẹ thì mẹ thấy là cái gì quan trọng nhất là anh chị em cùng một người mẹ là cũng sanh ra, là cái đó là cái thân thiết nhất. Cùng mà từ trong cái lòng của người mẹ 9 tháng là đó cũng là xe cái máu mủ của người mẹ rồi. Cái công của người mẹ là lớn nhất chứ. Xe cái máu mủ của người mẹ rồi, thành ra là anh chị em đó là thân hơn bên đối với mẹ thôi. Còn mình không dám nói là mình nói là ai cũng phải giống như mình được, thấy không? Nhiều người đối với mình suy nghĩ như vậy thôi. Hiếu đâu không? Tắm. Hiếu nó mới tắm em là đâu rồi mà? Hiếu à, xong chưa? Nó xong rồi đó, nó hết ca là nó xong rồi đó. Ok, là chuẩn bị lên đường á. Ok, lên đường vui vẻ, có gì ba sắp xếp xong làm sao. Ok, đi bằng an. Dạ. Ba thà đi làm. Thôi nhắm tháng 3 về đi. Nhắm tháng 3 qua chơi đi, dẫn Diễm theo kìa. Xem làm sao ở nhà qua đó là nhớ mua cái xô răng, cái heo xô răng cho thằng Hiếu liền đó, thằng đó nó thấy yếu quá. Ok. Phải mua chứ, cái đó bắt buộc. Ok. Ok, tới đó gọi. Ok. Đi làm sau. Thằng này nó yếu quá, vậy như vậy mà sao?
Trời ơi, nó đeo cái gì mà nặng quá vậy? gì vậy? Máy chụp hình chắc. Máy chụp hình. Máy chụp hình. It's our new fashion line. brand. Bùi đời club. Rồi, có lời gì nói đi. Lời gì nói gì về anh chị giúp nó lo giùm cho nó. Nghe lời anh chị, ok? Ok. Yeah. Big baby. Better listen. Big baby. We made it! He's here! I can't even see my face. He's here! Let's see what it's He's like, oh my God, the weather feels so different. He hasn't even gone outside yet. He doesn't know what he's in store for. Yay! Celebrity. He's in Vietnam. Look at everyone that's here to greet you, man. Wow. Oh, I remember that Popeyes from last time. Still there. Still there. Oh yeah, Sài Gòn tới rồi. We made it. Again, we've been here so many times, but not this guy. Woo-hoo. Ew, how you feeling? It's all marinating. Oh, he's soaking it in. You came on a nice day too. It's weird, man. The seat I sat in was 64. C, his mom's birth year, Whoa. first initial. The seat on the plane? We're going to District 4, which is where my dad's family grew up. Yeah, man. I don't believe in coincidences, dude. All right, today is Hugh's first full day here in Vietnam, and he's met the superstar team of Bamboo Bridge Company. Still working during lunch. That's how hard they work. Even this guy. Yeah, we're all just everyone just burping and farting. That's how we do things around here. He was starving. Hi, Mom. Rồi mẹ, hôm nay Hiếu đã gặp được đội ngũ của team Bamboo. Đây là Mita, đây là Hannah, Kevin, Thùy Anh, and Quân. Đây là thằng Đẹp, đây là Bơ Bơ. Đó, hôm nay cho Hiếu ăn ngon nè. Đây là nem nướng. Hấp dẫn chưa? What you think, Hiếu? Yummy? 5 giờ sáng dậy chưa ăn gì. Ăn gì cũng ngon hết. Feels like a sin eating this without eating a water, huh? Gen Z in Việt Nam we don't have breakfast. That's true. Gen Z á. So, nếu mà vào cuối tháng mà chưa có lương á là ăn mì tôm sống luôn. Ăn xong uống nước vô cho nó nọ ra. Alright. Cái chuyện lạ là ở đây ai cũng là từ nơi khác đến, không phải người Sài Gòn gốc. Thì
thì anh có tip gì cho Hiếu không? Di cư vào Sài Gòn. Stay true. So deep. Stay true. Don't forget where you came from. Yeah. Try food. Try seafood. And go to some nightlife. Love a wine. Hannah, you have any tips? Đúng rồi nha. Hannah là từ không biết là Hannah từ đâu nữa. Hannah hình như cũng confused. Là người Gia Lai hay là người Đồng Nai hay là Em người Nấc đến từ Đồng Nai. hành tinh? Hành tinh Hana. Hành tinh của em. Ok, xin chào mọi người. Em đến từ hành tinh của em. Thì hành tinh khác lạ quá nên là không có tip gì cho người ở hành tinh này hết á. Buồn Bây vậy. giờ người ở hành tinh này muốn hỏi gì thì cứ hỏi. Cái tip duy nhất mà có thể tồn tại ở trong Sài Gòn phải có tiền. Cái đó là cái năm cái số 1 á. Thiết thật quá vậy. Đừng có nghèo. Không, phải có tiền. Ăn những gì mình muốn và làm những gì mình thích. Đó. Vậy mới là trải nghiệm Sài Gòn thực sự phải không? Đúng rồi. You agree Hannah? Hannah thì nghĩ là mình nên có tiền để trải nghiệm Sài Gòn hay không? Thật ra là không có tiền cũng có cách để trải nghiệm bằng không có tiền. Có tiền thì mình trải nghiệm cách khác. Nó easier hơn. Bây giờ ví dụ như mình có 20.000 đi thì mình sống sao sống được 2 ngày trên thành phố nè. Ở trong Sài Gòn á là họ sẽ có thường là đối với ở chùa á, thì họ sẽ có 2 ngày để mình ăn cơm từ thiện. Giờ ví dụ mình làm Mình chỉ sống được 2 ngày đó thôi. Còn những cái ngày còn lại thì mình sống sao nếu không có tiền. Đó. Are you taking notes? Ok, đi tìm mấy cái chùa mà có cơm từ thiện. That's the number one, right? Hoặc là Sorry bà ngoại, con đi tu luôn. thôi Không cần chú. tu, không cần tu. có thể là uống nước qua ngày cũng được, tại vì bây giờ thời tiết ở Sài Gòn nắng nóng á là họ hay để những cái nước miễn phí á, là ví dụ đói quá thì uống nước miễn phí cầm hơi. Hôm nào mà chùa có cơm á thì vô đó ăn. Thế là surviving. If Ok. you don't have money. Còn Hannah có chiến lược nào nữa không? Nè 20.000 thì mình sống 20.000. Có mấy cái chỗ bán cơm chay á 5.000 là có thể có cơm để ăn rồi. Cơm gì? Cơm không. Cơm không? Cơm không? Ăn cơm không thì cũng sống được mà. Chưa chắc nha. Không biết Hoặc thì là- sống được nhưng mà không biết sống được bao Hoặc lâu. là 15.000. 15.000 là có một phần cơm, có đồ ăn chay ở trong đó luôn rồi. Rồi có thể là mua 20.000 là mua được 4 gói mì gói. Được không? 4 gói mì gói là ăn được 2 ngày rồi. Không uống nước à? Trời. Nước hả? Không uống nước à? Nước thì mình đi xin. Người mình 70% nước thôi. Thì đi dọc đường chỗ nào có nước miễn phí thì vô ghé vô uống. Lúc mưa đó, thả miệng ra. Uống nước mưa, Sài Gòn mưa nhiều lắm. Không, nhưng mà Sài Gòn mưa là chỉ có mùa thôi. Ví dụ như mùa tầm tháng 9 tháng 10 sẽ là mùa mưa. Còn những cái tháng còn lại thì đi xin nước. Đó. Cái tip saving của Hannah là em không có enjoy được nha. Thì đó chỉ là survive thôi. Có là bạn Don't take the saving rain. đâu, sống Don't trong take the 20.000 mà. Vậy là ý là bây giờ là em nói là có 20.000 ở Sài Gòn cũng sống được. Vậy là anh sẽ trả lương cho Hiếu một ngày 20.000 nha. Anh mà trả That's a lương. living wage. Nhưng mà anh trả lương 20.000. Hannah say 20,000 you can live in Saigon. Nhưng mà nếu mà anh trả lương 20.000 cho Hiếu á là anh bị phạt. Tại vì lương cơ bản ở Việt Nam bây giờ là 22.000 cho tới 25.000. Minimum wage. Oh my god. Đấy là 22.000 một tờ nha. Yeah, vậy là công an sẽ tới nhà anh. Là Đây okay. sẽ là bằng chứng chống lại Hey, anh. give Damn them, it. give Damn them a it. better wage. Okay, yeah. Hiếu, you will get more than 20,000. I promise. Bây giờ là thành topic là sống ở Sài Gòn bằng cách Tiết kiệm nhất. tiết kiệm nhất. Yeah. Vẫn phải có Thôi, tiền. đi xe buýt cũng được. Đi xe buýt thì hình như một người là 6.000. Nhưng mà nếu mình có thẻ sinh viên là 3.000 thôi. Nhưng mà Hiếu đâu có thẻ sinh viên. Chị cho nè, mượn thẻ ai đó vừa đeo vô nhưng mà mình bịt cổ trang lại cái lên nó có sót, nó đâu có kiệm đâu. Ờ. Rồi yeah, xong clip này người ta Sẽ không bị sót. Hồi xưa em làm vậy mà. Cái mỗi lần em đi Trời. lên, cái em đeo cái thẻ xong cái đi lên cái con sinh viên nè, ai nhìn em cũng đựng sinh viên hết á. Đâu em chỉ còn trả 3.000 thôi. Cái giờ ví dụ mình thành thật á thì mình đưa 6.000, mình không thành thật á đưa 3.000 thôi. Wow. Yeah.
Mọi người nghe nha, đi mét công an đi, lấy tiền. Không, nếu em đưa thưởng. cắm ngàn đối với Dẫu hy vọng là các chú sẽ nhìn thấy clip này. Anh nghĩ chắc là trên mấy cái xe buýt là có hình của Hannah rồi, họ đang tìm á. Đó. Rồi Quân có chiến lược chơi, Quân chưa nói được chiến lược cái rồi Hannah giành mic rồi. Xin lỗi thôi. Không tiết kiệm thì chỉ có ở nhà. Peter, you have any tips? Make money. All right, Hill, you got it? Right, we're taking Hugh to do a little shopping today. Fancy Takashimaya Mall. It's crazy. It's just like there's no difference from back home. It's nicer than some malls back home. You thought less of Vietnam, but it's caught up. It's beyond what you think. They got everything you need, man. So trippy. What brand are you most surprised about? Birkenstocks. It kind of makes sense though. It's like the best quality slipper. Yep. That you can have. Yeps are a hit. Yeah. They got North Face here, but you can buy the fake ones across the street. Damn, look at all the capybaras. All right, we had mission failed at the mall, so we're over at Nguyen Kim, basically Vietnamese Best Buy. Oh, yeah, that's the one. Thì cái này nó hoạt động nè, có nghĩa là mình mở này ra, anh đổ nước vô đây, rồi xong anh đóng lại, nó sẽ tự động làm nóng nước, sau đó phun ra cái hơi cái ẩm cho mình thôi. Let's do it. Got you, man. It's coming out of your paycheck. Hello mẹ, hello bà ngoại. Hôm nay là con đang với Hiếu. Mọi người đang ăn một bữa chay ở nhà hàng Buddha Chay. Cái nhà hàng này là của ca sĩ Phi Nhung đã qua đời. Rest in peace. Hôm nay thì Hiếu đang ăn với lại đội ngũ của con. Đây là công ty gọi là Bamboo. Đây là giới thiệu mọi người. Khỏi cần nói chuyện nha mọi người cứ ăn đi nha. Miệng đầy đồ ăn hết đừng nói nha Hannah. Nhà hàng này là có thể là nhà hàng chay ngon nhất trong cái khu này. Mọi người đồng ý không? Đồng ý. Tại vì mới ăn thôi. Cái này mà chê là bị đuổi ra luôn. Hiếu đồng ý không Hiếu? It's okay. Yeah. Oh my god. Rất là khó tính. Taking this guy to try my favorite street food here in Ho Chi Minh City. This is my spot. It's been around since I first got here. Same location, same quality, not the same price though, but I still love it. What's your impression so far? It's a little trippy because I've been waking up pretty early, and most of the days when I go out, it's pretty cool. Like, obviously not as cool as Redondo Beach, but Best time. yeah, it kind of messes with my brain a little bit. I don't know. It's been fun so far. Yeah, come on. What's been the best part so far, or most interesting? Just taking in the sights, just like seeing how people go about their daily lives and the smells, the scenery, and then being able to meet new people too. I guess it sounds weird, but I've never met like Vietnamese people like in my generation. Obviously there's my cousins, but that's different. This is like Vietnamese people who are young in my era. Motherland. In the motherland, yeah. So that's cool.
Do you feel any kind of culture shock? Yeah, the motorbikes for sure. It's not something you see back home. You might see like the occasional motorcycle, but those are typically a lot bigger. You don't really see stuff like that often. Everybody's like in their own bubble, in their own car. Another culture shock. This is something I already kind of knew just from being with family. Because of the culture, everything's very communal or community based, you know? Like even stuff like the neighbor lady taking the trash to go throw it wherever. It was like, oh, okay. Our trash, because it wasn't even the guy that, like the actual worker that was doing it. And Everybody's helping out. yeah. What are you excited about here? Because you bought a one-way flight. What I'm excited about the most is meeting new people, making new friends with, I guess, people from my background, like Việt kiều or Vietnamese American, but more importantly, like Vietnamese locals, and learning the language, being able to speak, read, write at a higher proficiency. Make money. And make money. My brother. Good fire, right? Look at that beautiful. Oh, yes. You better not get a stomachache. Mom's gonna yell at me.